Đây rồi, đi đói quá rồi, giờ tìm được một quán là I Love Barbecue, rất là hay. Rồi, bây giờ mình sẽ vào mình xem cái món để chén ăn trưa thôi, tôi đói rồi. Đây là I Love Barbecue nhá. Mình sẽ gọi phục vụ xem là có món gì. So, what the special for today? Here. Sizzling baby back ribs, sir. Yes, What sir. this? Sizzling baby back ribs. Baby back rib. Yes, sir. With rice. Yes, sir. With rice, Ah. with vegetable. How about the other? Like chicken? Chicken. One of the most the best. The pulled pork barbecue special, sir, shredded. It's okay, shredded. The roasted barbecue, right? No, just what's this barbecue? Just shredded. What this? Shredded. Shredded pork. Available now? With rice or not? Yeah, with Rice, rice. right? Yes. Okay, I take this one. Mình chọn cái món gọi là roasted barbecue pork. Nó bảo là sẽ có cả mấy ít cơm trắng nữa. Steam rice, right? With steam rice? With or without? Some steam This rice. sir, barbecue rice also. Like this rice. This. Okay, good. How long have you wait? Maybe, sir, 5 minutes. 30 minutes. 5 minutes. 5 minutes. Good. Drink, sir. You want to drink? Drink nhé. Yes. Alright. So later. Thank you. Rồi đã order món rồi. Ngồi chờ thôi. Đây khung cảnh quán này. Đây khung cảnh của quán nha. Quán thì cũng không to lắm nhưng mà cũng đông khách ấy. Thực ra hôm nay định rủ tìm một cái cậu người bản địa kìa, xong là đi ăn cùng, xong rồi review món ăn, nhưng mà chung mấy cái thằng bản địa này nó nói nhiều quá, nó cứ đi theo lao đéo nữa, xong rồi nó mời chào cái dịch vụ đi bơi thuyền, đi lặn biển, rồi là đi lung tung, nó đeo bám mình như cái bán xổ số ở trong Sài Gòn này. Đấy. Chứ như ở miền Bắc bây giờ thì đỡ. Hôm qua buộc nó chưa ấy nên phải đợi mũ. Năm phút nữa mới có, 5 phút nữa mới có món. Đây rồi, barbecue của mình đã có rồi. Xem nha. Đây. Đó. Xem nào, từ xem nhá. Trông hấp dẫn đấy. Thịt bò này. Ủa, thịt bò xào với nấm à? Trứng này.
Cơm này. À. Rồi. Good one. Chén thôi. Nóng quá. Mình tưởng là thịt bò tảng ấy, chơi kiểu xé nhỏ này. Rất đậm đà. Ngon. Mình nhai là có nhiều năng lượng. Mà dân Philippines có lẽ là ít ăn rau xanh lắm, toàn nó nướng với lại chiên xào. Rất đậm đà, dẻo. Này hơi khô, chảo gang này khô. Rồi chén đã, khác sẽ review tiếp món khác nha.